Lần đầu mình khai thuế ở Đức là khi còn là sinh viên đi thực tập. Lúc hoàn thuế mình nhận lại được hơn 1.000 euro, rất là nhiều so với sinh viên hồi đó. Và mình rất là vui. Thế nên từ đó mình rất là chăm chỉ, năm nào mình cũng khai thuế. Và năm nào thì mình cũng nhận được khá là nhiều tiền hoàn thuế. Trong video này thì mình sẽ chia sẻ tất cả những thứ liên quan đến việc khai thuế để các bạn mới bắt đầu hoặc là các bạn mới đi làm có thể dễ dàng tiếp cận. Ở Đức thì thuế thu nhập cá nhân được trừ trực tiếp vào lương mỗi tháng. Giống như mình đi làm thì mỗi tháng thì mình bị trừ một khoản thuế. Nếu như bạn muốn biết bạn cần phải đóng thuế bao nhiêu thì mình có làm một video về chủ đề này, thì bạn có thể xem thêm ở phần description nha. Khi kết thúc năm thì bạn có thể làm tờ khai thuế để cơ quan thuế Finanzam kiểm tra xem là bạn có đóng dư hay là đóng thiếu. Nếu đóng dư thì bạn sẽ được hoàn thuế, còn nếu đóng thiếu thì bạn cần phải trả thêm. Vậy thì những ai cần phải khai thuế? Thứ nhất là những người có nhiều nguồn thu nhập khác nhau. Thứ hai là những người có thu nhập phụ trên 410 euro mà chưa bị trừ thuế. Thứ ba là người tự kinh doanh. Thứ bốn là người nhận trợ cấp thất nghiệp, trợ cấp nuôi con hoặc là trợ cấp ốm đau. Thông thường thì nhân viên có một công việc thì không bắt buộc phải khai thuế, nhưng mà mọi người thường nên làm vì thông thường thì mọi người sẽ được hoàn thuế. Vậy thì những thu nhập nào cần chịu thuế? Có những thu nhập sau: thu nhập từ làm thuê, thu nhập từ tự kinh doanh hoặc là kinh doanh, thu nhập từ tiền lãi tài sản, tiền cho thuê nhà, cho thuê đất, thu nhập từ nông nghiệp hoặc là lâm nghiệp, cũng giống như là thu nhập từ lương hưu và các nguồn khác. Một số khoản không chịu thuế đó là trợ cấp nuôi con nhỏ, trợ cấp thất nghiệp và những khoản thu nhập dưới mức miễn thuế cơ bản. Mức này đó là 12.096 euro vào năm 2025. Để khai thuế thì bạn cần có Lohnsteuerbescheinigung, đó là giấy chứng nhận thuế của công ty. Thì giấy chứng nhận này thì thông thường thì bạn sẽ nhận được sau khoảng cuối năm. Ví dụ như là mình thông thường nhận được Lohnsteuerbescheinigung vào tầm khoảng tháng 1. Ngoài ra thì bạn có thể gom lại những giấy tờ chứng minh khoản giảm thuế, ví dụ như là đào tạo, hóa đơn chi phí đi lại, bảo hiểm vân vân. Và bạn cũng cần làm mã số thuế của bạn nữa. Thì có rất là nhiều cách để bạn khai thuế, thì tùy theo cách thức nào mà bạn cảm thấy phù hợp với mình thì bạn có thể khai thuế online qua trang web của Elster. Thì link mình để dưới description. Đối với Elster thì bạn cần đăng ký và xác thực danh tính thì cũng tốn một khoảng thời gian. Ngoài ra thì bạn có thể dùng phần mềm hoặc là app hỗ trợ, thì đối với mình đây đơn giản hơn một chút xíu. Thì đây cũng là mình cũng xài phần mềm để mà có thể kê khai thuế. Cách tiếp theo nữa đó là nếu như mà bạn có thu nhập từ rất nhiều nguồn khác nhau và thuế của bạn khá là phức tạp, hoặc là bạn không biết cách khai thuế, thì bạn có thể tìm đến nhân viên hỗ trợ khai thuế. Trong tiếng Đức chắc là gọi là Steuerberater. Thì lúc bạn đăng ký khai thuế thì ví dụ mà bạn xài phần mềm hay là bạn xài Elster, cái gì cũng được á, thì bạn cần điền thông tin cá nhân, những thông tin liên quan và cũng giống như là mã số thuế. Và sau đó thì trong phần mềm á, thường là phần mềm sẽ bằng tiếng Đức, mình nghĩ là sẽ có một vài phần mềm sẽ có offer cho bạn bằng tiếng Anh. Thì bạn sẽ cần điền những thông tin từ Lohnsteuerbescheinigung của bạn, bạn điền vào ứng dụng khai thuế. Thì trong ứng dụng khai thuế thì bạn có các cái khoản có thể giảm trừ thuế, ví dụ như là chi phí đi lại, trang thiết bị, học thêm, trong tiếng Đức gọi là Werbungskosten, đóng bảo hiểm, quyên góp, chăm sóc con cái. Bạn có thể đăng ký ở mục Sonderaufgaben, chi phí chữa bệnh không mong muốn, trong tiếng Đức gọi là Ausgewöhnliche Belastungen. Lúc khai thuế thì bạn không cần gửi hóa đơn, nhưng mà bạn nên giữ lại để mà phòng trường hợp có khi cần. Đối với mình thì mỗi năm thì mình thường mua phần mềm khai thuế ở siêu thị Aldi. Mình nhớ là tốn đâu đó tầm khoảng 10 hay 12 euro, nhưng mà đợt vừa rồi mình mua thì có hình như giảm giá sao còn có 5 euro. Khoản tiền mua phần mềm này thì bạn sẽ được hoàn lại vì nó được tính vô khoản chi phí trừ thuế. Sau khi mà mình điền hết các thông tin rồi và kiểm tra lại kỹ càng thì mình in ra, xong rồi ký tên rồi mang cái bản đó nộp vô sở thuế Finanzam. Thì mình nghĩ là còn có lựa chọn là bạn có thể gửi thuế qua đường online, nhưng mà thật ra là mình cũng chưa thử nữa, chắc khi nào mình thử mình sẽ nói cho các bạn biết. Hạn nộp khai thuế thì thông thường là vào 31 tháng 7 của năm sau đó. Đối với những ai mà có nhân viên tư vấn thuế thì hạn nộp được kéo dài thêm 2 năm sau đó. Thì hạn nộp này có thể thay đổi tùy theo từng năm, nên mình để link ở dưới description để bạn có thể kiểm tra nha. Nếu như bạn ở trong trường hợp bạn bắt buộc phải khai thuế và bạn nộp thuế muộn thì bạn có thể bị phạt hoặc là bị ước tính thuế cao hơn, nên bạn lưu ý điều này nha.
Còn đối với những trường hợp mà không bắt buộc phải khai thuế thì bạn có thể khai thuế tự nguyện trong vòng 4 năm. Thuế ở Đức thì được tính trên toàn bộ thu nhập bạn kiếm được ở trong nước Đức và ngoài nước Đức, thì có hiệp định tránh đánh thuế 2 lần. Ngoài ra thì chi phí phần mềm khai thuế cũng như là chi phí tư vấn viên thuế cũng được trừ vào thu nhập chịu thuế. Vậy là đó là những bước cơ bản giúp bạn khai thuế thu nhập cá nhân ở Đức. Nếu bạn muốn biết chi tiết từng bước cơ bản, điền thông tin cho phần mềm khai thuế thì bạn cho mình biết nhé, để mình có thể làm thêm một video về chủ đề đó. Nếu bạn muốn biết thêm về bạn sẽ đóng thuế bao nhiêu và các khoản đóng góp xã hội bạn cần bao nhiêu thì bạn có thể xem video này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.